Jack đang có mặt tại trung tâm thương mại và để đón hai người bạn của mình ghé nhà mình chơi ngày hôm nay vào mùng 3 Tết, một dịp rất là đặc biệt. Giờ phải đi tìm tụi nó nào. Đây rồi. Hey, tìm nãy giờ má. Đây, quà cho hai đứa. Sao hai đứa một bao? Hãy xem thử bên trong là gì. Anh mở nắp bao ra đi. Và đó là thử thách của hai đứa bay thì hôm nay là sẽ mua phần đồ ăn trị giá 500.000 cho 3 người. Ok, vậy thì chấp nhận thử thách này. Mimi. Xem coi 500.000 này sẽ mua gì hay không. Các bạn xem rõ nha. Ok, và tiếp tục theo chân các bạn trẻ đi coi hôm nay các bạn sẽ cho mình ăn cái món gì chứ số tiền 500.000 đã bỏ ra. Tổng chi phí nhiêu rồi? Ok, và tiếp tục cái hành trình ngày hôm nay là sẽ đi quay chả chiên. Và cái món này chỉ có hai đứa ăn được thôi, trong khi người bạn này đang phân tích đầy người không ăn gà chiên. Vâng, và cửa hàng tiếp theo của chúng tôi là cái đâu vậy? Mà giờ chỉ bánh xèo. No, bánh xèo. Tết ăn bánh xèo. Không má. Hơn có ý kiến là sẽ ăn món gì không Hơn? Rất là bình thường. Đây là một cái mẫu hình để các bạn đi shopping mà các bạn có thể mua sắm và bỏ vào trường. Và bạn tôi sau khi đã mua hết đồ ăn và dứt quyết phải tìm món tráng miệng, món rau câu. Tất nhiên là ba hủ. Ê, biết kỳ lắm nha. Trên clip mà biết vô kỳ lắm. Tổng chi phí nhiêu rồi? Lố chi phí các bạn sẽ bị trừng phạt là sẽ ăn hết món này. Mimi. Khổ. Cũng giống việc nó sẽ ăn hết. Ok, và đây là tiết mục check view lần cuối trước khi thanh toán tiền. Và mày lắc làm cái gì Hơn? Và sắp xếp lại. Sau khi đã một vòng mà chúng tôi quyết định mua những đồ ăn giảm giá trong ngày Tết như thế này. Bạn tôi nữa đi đường vòng mặc dù không có khách hàng ở đây hết. Và bây giờ là khoảnh khắc hồi hộp. Tất cả những sản phẩm ngày hôm nay có đủ trong vòng 500.000 hay không? Nè, nói trước nha. Gì? Dư lấy phí triệu nha. Cảm giác của em như thế nào khi trong viên kiếm tiền thế này? Không có hiệu dừng lại đúng không? Lên nhiều rồi. Bạn có hồi hộp với con số này không? Với như đây món cho 3 người ăn. Nó kệ chứ không ăn cho mình mà không sao hết. Du đã tính toán hết trước rồi. Vì 500.000 thì chia 3 ra thì nó rất là lẻ. Cho nên là Du đã làm tròn là 600.000 để mỗi người 200.000, còn ăn vừa đủ cho một người vào ngày dịp Tết. Tết đến thì giá cả lên giá. Mặc dù chúng ta đi mua đồ hàng sale đó các bạn. Đó là cái nó cũng khá là gì? Đồ ăn sale thì nó tuy là nó rẻ nhưng mà nó vẫn có cái giá của nó. Hello. Và tụi mình vừa mới đi siêu thị về và sắp sửa chuẩn bị bày bừa đồ ăn ra. Chắc mọi người ngạc nhiên lắm, tại sao cái bàn này trống không đúng không? Tết hay là phép thuật cho mọi người thấy. Đây là phần trình bày đồ ăn của tụi mình đã hoàn thành xong. Nói chung là cũng rất là vất vả để có được cái bữa ăn ngày hôm nay. Và bây giờ nhập tiệc thôi. Ăn món gì trước nào? Thích ăn sushi, ta sẽ ăn cái này trước. Ui, ta đói lắm rồi. Trước khi vô sushi mình phải bỏ Mimi. Xí. Quá. Chủ đề đi. Ủa, chủ đề nó đâu diễn đâu. Tao mà. Hãy nói thật với bản thân mình. Ok. Yeah, đúng rồi. Tại mình không về diễn. Chào cô chú. Rồi bác, đây là điều bác còn chỉ với 700.000 đồng. Không, 630.000. Ok, 630.000 đồng và chúng ta có một bữa ăn thịnh soạn như thế này. Thật sự là với số tiền đó mà nấu ở nhà chắc chắn là sẽ ăn nhiều món hơn.
đỡ phải đi chợ đúng không các bạn? Đỡ phải đi chợ mà Tết á thì chợ sẽ không có nhiều Nguyên vật liệu để chúng ta có đủ đầy đủ. Và đặc biệt ví dụ như chúng ta muốn ăn sushi đi, đồ sống tươi này làm sao mà có thể đi chợ mà hoàn thành cái này, một cái món này hoàn hảo được. Dạ anh đi. Đơ làm sao tụi bay tụi mày tự nhiên cái coi chưa có vô đây để nói chuyện. Thật ra đây cũng là buổi tiệc thứ 3 chúng tôi ăn mừng kỷ niệm 16 năm của chúng tôi, nên ngon lắm mọi người. các bạn hãy tin rằng nhận clip này không thể cắt ghép nha, không hề gian giận. Cái này Tao đẫm lệ luôn mà. Thật ra thì đêm 30 á là ba đứa mình đã có một cái buổi đi uống và đi chill nhẹ để tất niên của ba đứa như truyền thống mọi năm hết á. Ra cái Rất là vừa. cái kiểu này là thấy nhiều duyên nè, kéo sang nè. Đúng rồi. Cái này là thịt gì Cái đó sorry. có thể cắt máy cho tao. Mày có thể ăn thử và mày sẽ biết. Không, đó là ốc á, xoài ốc dương hay ốc gì đó đúng không? Mình ăn xong rồi nhưng mình vẫn không biết đó là con gì. Nó là con gì thì lát nữa luôn sẽ search Google và sẽ hiện ra cái con đó. À đây trên tay tao luôn. Hay quá. Nhưng mà cái bữa ăn hôm nay thật sự là nó thấy cũng là rẻ đúng không? Thì mình ăn về để giảm giá là cũng một phần thế này mà hỏi mua là 150. Cho có 500.000 đi chợ à. Không thật sự đúng không? Nhưng mà một ngày mình chỉ mình ăn thì đúng là có chuyện vui nè. Mày sẽ làm gì ngày Tết? Những năm trước chẳng hạn. Cái gì thú vị không? Tết đó, như mọi năm trước đó thì sẽ đi du lịch. Mà cái nơi đi du lịch nhiều nhất là Đà Lạt Quốc Dân, là du lịch đúng rồi, nơi Quốc Dân. Mà Đà Lạt mới mở một cái chỗ rất cái sa mạc đúng không? Cái khá là đẹp, kiểu giống như là ngoài ô á, giống như là đúng rồi. Nhưng mà cái concept cũng khá là đẹp ha. Cái đó mà lên chụp thời trang rất là hay luôn á. Mà bị mà đặt mặc đồ mà kiểu mà xong cái lòng màu nâu á thì mọi năm thường là như vậy. Nhưng mà năm nay thì đổi mới hơn, thì Dương muốn ăn Tết với gia đình với bạn bè nhiều một chút, sau đó mình sẽ khởi hành đi du lịch xa vào mùng 5. Mùng 5 tính đi đâu rồi? Đi biển mà. Vũng Tàu. Vũng Tàu xa lắm. Dương với bạn Dương sẽ đi Con Rông Salem ở Campuchia. Biển Con Rông rất là đẹp và chi phí để cho một cái chuyến đi cũng khá là rẻ, để và ngắn ngày á, để mình đủ thời gian để mình đi. không thật sự nha, nếu mà nói rẻ không đúng, tại do mình nếu mình di chuyển bằng xe du lịch đó thì nó rẻ, mà nếu mình đi mà ở gì là gì mình đi máy bay vậy á thì giá Đúng rồi Dương có check lại thì giá vé máy bay á, nếu mà vé khứ hồi là gần 6 triệu. Thì là vé máy bay Thái Lan đó. Rồi. Cái đó là gì hơn? Takoyaki. Cái này của Nhật. Ta gì? Iku hả? Sakutara à. Sakutara, ok. Thì đại diện một bạn xuống Đập đá. những cái tiền để trả nó không dùng nha. Tính ra nếu mà so Tết năm nay với Tết năm ngoái á, thì chắc cảm giác Tết năm ngoái nhiều hơn, tại Tết này mình gặp xui xẻo cuối năm rất là nhiều, như là bệnh tật và tiền bạc, là Tết cũng đến quá sớm nên thành ra là như là cảm giác Tết năm nay mình không đầy đủ và trọn vẹn được cái cảm xúc của mình. Nhờ vậy mới có clip này đúng không các bạn? Không cũng đúng thiệt đúng không? Hôm bữa đi ăn vô tình mình ngồi mình nói sàn mình nghĩ mình quay thôi đúng không? Không có kịch bản gì hết trơn cho nên là sẽ rất là hơi xàm. Thật ra ba đứa mục đích là chỉ muốn quay một clip chung với nhau để kỷ niệm 16 năm, lại 16 năm một Chơi hơi lâu rồi. Nhưng mà ta nói trên 16 năm là bạn đừng tự hết rồi. Đây ạ. Ở đâu nè? Trên mạng á. Wow, xa ghê. Hân ơi, đem thêm chai nước tương nha Hân. Dương, Jack và Ron á chơi thân với nhau từ hồi năm lớp 7. Lớp 7 là gặp nhau, lớp 6 là Hưng với Luân gặp nhau. Thì ba đứa chơi thân, tính cách cũng khá là giống nhau, có cái cùng sở thích là cái này là chai dầu mè thơm. Để coi mày lấy chai nước tương. Đây là nước tương hả? Mày không đọc chữ trước khi mày đem lên. Để cho tôi mượn cái đá coi. Đây nè. Chơi vô. Không ai muốn để quảng cáo gì hết. Mình không quảng cáo các bạn. Không quảng cáo. Sản phẩm này không có quảng cáo. Đứa có cùng sở thích á là đầu tiên là thích vẽ, và hồi trước nhiên là có một cái diễn đàn, một cái tập san về vẽ truyện tranh. Rồi cái mực tí gì? Xong rồi có gì chạy tí đó. T3 thế giới trẻ. Truyện tranh trẻ. Thì Hồi xưa ba đứa mê vẽ, xong rồi thích vẽ truyện tranh đồ, xong rồi cũng tham gia những cái tập san đó, những gì này đó, nhưng mà chưa bao giờ Rồi tao nhớ tin gì 6 giờ chiều ba đứa đạp mình đi xuống quận 6 đúng không? Quận 6 đi dạo hay đường dạo thì 6 vậy kiếm nhà xuất bản để nộp.
cái nào của chị mình vẽ. Đúng rồi. Thật ra Không mình nhớ chỗ nào nữa, tao quên luôn. thật đâu ra mình rồi. đi lộn đường ra đường. Lộn quận. Đâu quên. Không phải là lộn đường mà là lộn quân cái quận. Công nhận hồi đó rất là đam mê đúng không? Đi học về thì ba đứa bu vô nhau tập trung ở nhà một đứa xong rồi ngồi vẽ Thế là hầu như là chung ở nhà của Jack. thậm chí những ngày lầy đến mức mà ra bưu điện á, ngồi mình vẽ. Vẽ xong rồi nộp liền. Trời ơi, lầy dễ sợ. Bưu Bởi điện vậy sản phẩm không có đầu tư nên không bao giờ mà được được mọi người công nhận. kiểu vậy. Và giờ cảm thấy nghĩ lại á, Nhưng mà cái mà gắn kết ba đứa nhất hình như là âm nhạc. Và một nữ ca sĩ mà gắn kết ba đứa không ai khác đó chính là Henry. No, mày điên hả? Henry Duck chỉ là hình tượng riêng của cá nhân mày thôi. Mày điên hả? Ok, Bất ngờ. lại nè, 1, 2, 3, Bích Nụ. Bích Nụ là ai thì có cái hình ở đây. Cái Còn qua một niềm đam mê đó là hài không? hài, đúng rồi, ba đứa cũng làm hài, clip làm khùng làm điên đồ. Đừng nhắc nhớ nữa được. Bà luôn hầu như đã xóa rồi hết rồi. Không phải xóa mà là thất lạc. Mà cái nhớ hồi kỳ mà biết báo trong trường đó mày có làm không ta? Hay là mình những tám mày làm chính Tao dở băng lắm. thật sự là hai em không khá băng đâu, chỉ là lấy chăm sóc chiếc thôi. Đi chơi lại của người ta. Và đầu óc kinh doanh cực kỳ sáng suốt mọi người à. Nghĩ sao một chỉ mới 3 tờ giấy A4 đúng không? Bán 3 ngàn 500 à. Mày lại 250. đi mô tô có 500 đồng thôi và lời đó 250. Và một cú bắt học trò ngày xưa. Được mấy kỳ đầu thôi, mấy kỳ sau đó ế mà mua. Đúng. Nhưng mà ở đâu cũng tạo lực cơn sóng là những cái trong lớp bắt chước làm theo. Cái gọi nó không được ngon. nhưng mà cũng phải Ăn ăn chung thôi. cái này nè. Thật sự đây Nó rất là đỡ dở. Đỡ dở. Nó rất là đỡ dở. Cái vị của nó chưa đủ nhưng không hợp khẩu vị lắm. Kiểu vậy. vậy nếu mà giảm giá A few moments later. Ta-da! và thế là chúng tôi đã ăn hết phần ăn nãy giờ và cái tiếp theo cái chương trình hôm nay là ăn Tráng miệng. Thật ra mọi người mình sẽ thú tội là Do sự cố kỹ thuật tụi mình như là đầu tiên quay cái clip mà ba đứa quay chung với nhau là đã một thiết bị điện tử đã full nữa. Và cái này những góc quay nó sẽ rất là đa dạng và phong phú. Xí. Chả phải tao biết tại sao cái mình của ta. Nó chỉ còn 1/3 cái mình như vậy. Cái đó Là là gì vậy? Tao không biết gì hết, không phải ai uống hơn uống đúng không? mình đừng có gian dối, mình đừng có lia đây. Ok, bây giờ tới phiên là phần tụi mình sẽ ăn món tráng miệng. Và hay như một người bạn mình để là thèm khát rau câu và quyết tâm phải đi tìm cái món rau câu và ép buộc hai đứa lại ăn chung. Giờ đâu có cà phê nhé các bạn. Nước đầu tiên là cà phê. ngọt lắm. Nước thứ hai nữa là cà phê. Nước thứ ba là cà phê. Bỏ đây ăn cho đỡ ngọt mẹ ơi, tại vì nó ngọt lắm. Và mọi người thấy gì đặc biệt trên bàn này không? Món cái miệng chúng tôi món hồng canh, Đó là phần ăn dư của cả hai. một món dessert mới của Việt Nam này. nói không phải khen rau câu này quá dở. Dám chơi là ăn mà 3 ngàn mà mốt vô kéo vô mua đi con. Chắc là tao đóng đầu luôn. Nào đó ủa sao nó chơi dở mà vô mua. Thật sự là đây có thể là clip nút bàn đầu tiên cũng như là Quá thất bại các bạn. lần cuối cùng sẽ làm. Hà Tắp Bên nó còn sống. Có tự tử không? Có tự tử nhảy khỏi mũi mình. Một ai đứng hình đứng không đứng lên đứng đi rồi các kiến chưa mất rồi ba hết rồi đại ứng mày hiểu không Ăn vậy thôi. Không. Cho sáng bây giờ ăn tráng miệng mà còn no nữa. Không, thật sự là những lúc mà mệt á, mình hay nói những cái câu mà nhạt nhẽo, mình không biết mình tưởng nó vui á. Kiểu như đây nhã nó nhã mọi người nó kiểm soát cho mọi người. Bây giờ ăn hết đi, giờ dẹp luôn đi biến dấu luôn đi. Cái này là Tham cười gia. Giờ 1 2 3 nha. Cái là ngoài. 1 2 3 A few moments later. Cuối cùng cũng ăn xong. Vậy là
cả ba cũng đã hoàn thành xong cái thử thách là ăn hết tất cả các món ăn. Và thử thách mà sáng nay bạn Jack đã đưa cho mình tất cả đều fail hết, fail từ lúc đi mua đồ, fail từ lúc ăn, nói chung là tất cả đều fail hết. Nhưng mà không sao, đổi ngược lại thì tụi mình đã có một thời gian vui vẻ với nhau như dự định của ba đứa. Thật ra là mình không quan trọng là ai sẽ xem hay nhiều hay là người ta có thích hay không, mà tụi mình chỉ thích là quay lại cái này để sau này khi mình già rồi khi chúng ta mà chúng ta có tuổi rồi mà chúng ta về coi lại chúng ta bởi tự tự là cười các mô thành của các mô lão rồi hay già rồi thì chúng ta xem lại thì sẽ có những cái kỷ niệm vui và có rất là đáng nhớ. có tự cười chính mình. Nếu như các bạn có thích thì nhớ ấn subscribe và like cái video clip này của tụi mình. Cũng Và như là nếu như follow các tụi bạn- mình trên các link Instagram cũng như Facebook để Dạ. dưới nha. các bạn và hy vọng rằng ba đứa mình sẽ có nhảy ra những cái idea, những cái ý tưởng mới để làm những clip xàm hơn. Ok, và bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Mọi người cũng trong đây thì về sau này mình thấy cảm giác là trong quá khứ mình cũng làm rất nhiều thứ là gọi là tội lỗi, đúng chính xác, nên mình cũng Dạ. nên cuộc sống là cũng phải làm nhiều hơn, tính đất lại một tí. Bạn của Lân lúc nào cũng tự nhiên yêu thương Lân hết mực. Tự hại tay đào đáng đời cho con nghiệp quật Viết quật, các bạn nhớ rằng không đụng cái gì, đừng cho chỉnh nó nổi. Nó bị nhiễm bệnh rồi, cái bệnh gì đó. bị corona.